Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn một điệu nhảy dân vũ dựa trên nền nhạc của bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng. Bài này gồm có 8 câu nhạc 8 và đi theo một hướng. Để tiện theo dõi, mình sẽ đứng cùng hướng với các bạn. Xin mời các bạn. Phần dạo nhạc đầu và giữa bài hát, mình sẽ vẫy tay là 8 nhịp phải và trái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và phần chính của bài, hai câu tra dọc chân trái lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Mở tiến bên phải trước. 3, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. 4, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. Hai lần quả chám lên bằng chân trái. 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đi bước kép bên phải, bên trái và ở cổ tay. 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Các bạn cứ đi như thế cho đến khi hết nhạc. Nhưng phần cuối của bài hát có thêm phần điệp khúc. Mình sẽ làm như sau. Mình sẽ vẫy tay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và mình cứ giữ như này cho đến khi hết nhạc của bài hát. Mình sẽ quay cùng hướng cho các bạn tiện theo dõi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chúc các bạn có những bước nhảy đẹp. Cảm ơn các bạn.